Việt Nam có 6 điểm cực, trong đó có 4 điểm trên đất liền và 2 điểm trên biển. Trong 4 điểm đất liền có điểm cực Bắc ở Lũng Cú, Hà Giang, điểm cực Tây ở Apa Chải, Điện Biên, điểm cực Nam, đất Mũi, Cà Mau và điểm cực Đông, Mũi Đôi, Khánh Hòa. Điểm cực Bắc của Việt Nam hiện nay ở xã Lũng Cú, huyện Đồng Văn, Hà Giang. Tuy nhiên, để xác định chính xác điểm thì không hề đơn giản. Tháng 4 năm 2016, Ủy ban Nhân dân huyện Đồng Văn khởi công xây dựng công trình cực Bắc Tổ quốc, gồm lầu vọng cảnh và một số hạng mục công trình phụ trợ. Ở điểm cao nhìn xuống dòng sông Nho Quế thuộc khu vực Tò Mông, thôn Cẳng Tằng, xã Lũng Cú, cách cột cờ Lũng Cú khoảng 2,5 km. Công trình hoàn thành và đặt bảng ghi chữ điểm đầu cực Bắc Lũng Cú Đồng Văn, vĩ độ Bắc 105 độ 19 phút 21 độ kinh Đông. Điều này khiến nhiều người nhầm tưởng đây là cực Bắc. Thực tế, điểm cực Bắc của Việt Nam là một mỏm đá nhô ra trên bờ sông Nho Quế. Điểm phân định biên giới Việt Nam-Trung Quốc là đường trung tuyến giữa dòng sông, thuộc địa giới hành chính thôn Xéo Lủng, xã Lũng Cú, huyện Đồng Văn, Hà Giang. Phía bên kia bờ sông là thôn Mê Do thuộc trấn Mộc Ương, huyện Phú Ninh, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc. Điểm cực Bắc này cách cột cờ Lũng Cú khoảng 3,3 km theo đường chim bay. Từ điểm cực Bắc bên bờ sông Nho Quế lên đến công trình cực Bắc khoảng 1,05 km. Nhưng thời gian xuống tới nơi thì khoảng 2 tiếng đồng hồ, do phải đi theo đường mòn qua các ruộng nương và luồn rừng dọc bờ sông Nho Quế. Hiện nay thì bà con đồng bào của chúng ta vẫn canh tác trồng ngô gần khu vực cực Bắc bên bờ sông Nho Quế ở thôn Xéo Lủng. Ở gần đó thì có cột mốc 428, chính là cây cột mốc trên bờ sông Nho Quế, rất gần với điểm cực Bắc của Việt Nam chúng ta. Và đây mới là điểm cực Bắc thực sự của Tổ quốc. Nằm cách trung tâm thành phố Hà Giang 154 km về phía Bắc, cột cờ quốc gia Lũng Cú Hà Giang nằm trên đỉnh Lũng Cú, hay còn gọi là đỉnh núi Rồng, thuộc xã Lũng Cú, huyện Đồng Văn, nơi địa đầu cực Bắc của Tổ quốc. Cột cờ Lũng Cú không chỉ là biểu tượng thiêng liêng, đánh dấu chủ quyền lãnh thổ của đất nước ta, mà còn gắn với tên gọi, mảnh đất và con người nơi đây. Cột cờ Lũng Cú nằm ở độ cao gần 1.500 m so với mực nước biển, cách điểm cực Bắc Việt Nam khoảng 3,3 km đường chim bay. Cột cờ được xây dựng theo mô hình cột cờ Hà Nội, có chiều cao gần 35 m, lá cờ rộng 54 m, tượng trưng cho 54 dân tộc anh em cùng chung sống trên lãnh thổ Việt Nam. Phần thân cột cờ được thiết kế theo hình bát giác, gắn với 8 hình trống đồng và 8 bức phù điêu bằng đá xanh minh họa các giai đoạn qua thời kỳ lịch sử của đất nước, cũng như con người và phong tục tập quán của đồng bào các dân tộc. Mình đã vượt qua chặng đường gồm 425 bậc đá từ chân núi để đến được nhà chờ, và chặng thứ hai gồm 279 bậc đá từ vị trí nhà chờ lên đến chân cột cờ. Tiếp theo thì mình cũng đã leo thêm 135 bậc bằng thép trong lòng cột cờ để lên đến đỉnh cột cờ.
Phía dưới chân núi là trạm biên phòng Lũng Cú. Ngoài nhiệm vụ bảo vệ đường biên, trạm biên phòng Lũng Cú còn có nhiệm vụ chăm sóc, bảo vệ cột cờ Lũng Cú. Khoảng 1 tuần hoặc 10 ngày thì họ phải thay lá cờ một lần do sức gió trên đỉnh Lũng Cú rất mạnh, khiến cờ dễ bị rách và hư hỏng. Trên đường lên đỉnh cột cờ, ở chặng bậc thang thứ 2 thì mình còn được chiêm ngưỡng một cái hóa thạch của bọ Ba Thùy, có niên đại khoảng 500 triệu năm. Tên gọi Lũng Cú có nhiều cách lý giải khác nhau, như Long Cư, nghĩa là nơi rồng ở. Sử sách ghi lại rằng, khi xưa Thái úy Lý Thường Kiệt hội quân về trấn ải vùng đất Biên Thùy, đã cho cắm một lá cờ trên đỉnh núi Rồng để khẳng định chủ quyền lãnh thổ của đất nước ta. Ban đầu cột cờ chỉ làm bằng cây sa mộc. Từ đó trong suốt chiều dài lịch sử, mảnh đất biên ải nơi cực Bắc Tổ quốc luôn được giữ gìn và bảo vệ. Đến thời Tây Sơn, khi vua Quang Trung đánh tan quân xâm lược, nhận ra tầm quan trọng của vùng đất biên ải này, ông đã cho xây dựng một đồn gác nơi đây. Dưới đồn gác cho đặt một trống đồng. Mỗi một canh được đánh lên 3 hồi trống đĩnh đạc vang xa để khẳng định chủ quyền lãnh thổ. Cũng có vì lẽ đó mà mảnh đất này còn có tên gọi là Long Cổ, tức trống của vua. Năm 1978, đồn biên phòng Lũng Cú dựng một cột cờ cao trên 10 mét bằng gỗ sa mộc, treo lá cờ 1,2 mét vuông. Sau này, dưới sự chỉ đạo của chính quyền các cấp, nhân dân đã tìm được một cây pơ mu cao gần 13 mét, vận chuyển lên đỉnh núi Rồng để làm cột cờ. Theo truyền thuyết kể lại rằng, Lũng Cú là nơi sinh sống của đồng bào các dân tộc, trong đó đông nhất là đồng bào Mông và Lô Lô. Xưa kia, núi Rồng là nơi rồng tiên thường hay đậu xuống mỗi khi xuống trần gian du ngoạn. Vì yêu mến cảnh đẹp thiên nhiên tuyệt vời nơi đây mà rồng thường đậu xuống ngọn núi trước làng. Nhưng rồng tiên cũng nhận thấy cuộc sống của người dân nơi đây vô cùng cực khổ, thiếu nước, nên trước khi về trời, rồng đã động lòng thương, để lại 2 con mắt của mình tại nơi này. 2 mắt rồng đã hóa thành 2 hồ nước ngọt ở hai bên chân núi. Một hồ nước của làng Thèn Pả, thuộc làng dân tộc Mông, và một hồ nước của làng dân tộc Lô Lô. Nhờ có 2 hồ nước ngọt này mà cuộc sống của người dân nơi đây đã bớt đi phần vất vả. Điều kỳ lạ là dù thời tiết có khô hạn thế nào thì nước ở 2 hồ nước này vẫn không bao giờ cạn. Người dân trong làng thường đến lấy nước ở 2 hồ về để phục vụ ăn uống và sinh hoạt. Nằm ngay dưới chân ngọn núi Rồng, thuộc xã Lũng Cú, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, ngôi làng văn hóa Lô Lô Chải cách cột cờ Lũng Cú chừng khoảng 1 km. Đây là nơi sinh sống, an cư lập nghiệp của đại bộ phận người Lô Lô và người Mông từ bao đời nay. Ngày nay thì làng Lô Lô Chải đã trở thành điểm du lịch hút khách bậc nhất của cao nguyên đá Đồng Văn. Lô Lô Chải nhỏ bé như thu mình giữa 4 bề là rừng núi. Con đường đi lên bản làng cũng gồ ghề và khó đi. Người dân tộc thiểu số trong làng cũng chủ yếu sống theo phương thức tự cung tự cấp. Họ trồng lúa, ngô, rau và chăn nuôi gia súc gia cầm cho chính gia đình mình. Ấn tượng đầu tiên của mình về ngôi làng này đó là những mái nhà tường trình vách nâu
thấp thoáng sau vách rào đá, giống như là những ngôi nhà mà mình đã từng gặp ở phố Cáo. Đi sâu vào trong thì mình nhìn thấy những mái hiên phơi đầy bắp ngô và những vạt cải xanh rì ngay trước hiên nhà của người dân tộc Lolo. Ngay từ đỉnh cột cờ Lũng Cú, mình đã nhìn thấy làng Lolo Chải nằm bên một hồ nước, chính là mắt rồng trong truyền thuyết. Khoảng 90% cư dân trong làng là đồng bào dân tộc thiểu số Lolo. Nhờ những con người chân chất ấy mà làng Lolo Chải vẫn còn lưu giữ lại được những giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc cho đến tận ngày nay. Trong 54 dân tộc sống trên lãnh thổ Việt Nam thì người Lolo vẫn luôn có một nền văn hóa, phong tục tập quán rất là riêng. Bước vào ngôi làng thì mình cảm tưởng như bước vào một thế giới cổ tích với những ngôi nhà tường trình lợp mái lá. Ở đây thì người ta cũng thường tổ chức những cái lễ hội truyền thống như lễ mừng lúa mới, lễ cúng thần rừng. Tuy nhiên, lần này mình đến không rơi vào dịp lễ hội. Dọc lối dẫn vào ngôi làng Lolo Chải có những vạt hoa cúc cam nở rộ rất là đẹp. Khi đến đây, mình cũng có cảm giác làng Lolo Chải giống như làng Vân Miêu ở tỉnh Vân Nam Trung Quốc vậy. Ở đây con người sống quây quần, tình cảm. Họ xây homestay, làm du lịch với nhiều hoạt động cho du khách. Đến đây thì mình có thể dễ dàng tìm thấy những góc nhỏ bình yên trong ngôi làng Lolo Chải. Điều mà mình thích nhất ở làng Lolo Chải chính là được ở homestay đúng nghĩa. Mình được ở cùng người dân, được quan sát cuộc sống của họ và tham gia vào các cái hoạt động văn hóa của người dân bản địa, cũng như là được thưởng thức những cái ẩm thực rất là đặc trưng của người dân tộc Lolo. Người Lolo ở đây rất là thân thiện và mến khách. Chỉ cần mình đi qua nhà là họ sẽ vẫy tay chào, nở nụ cười rất tươi. Họ cũng sẽ chẳng ngại ngần gì mà không mời mình một chén nước chè. Và nếu như ai đã từng đến làng Lolo Chải thưởng thức rượu ngô Hà Giang thơm lừng cùng thắng cố thì bạn sẽ nhớ mãi không quên. Lolo là một trong những dân tộc ít người nhất trong 54 dân tộc anh em ở Việt Nam. Hiện nay thì có khoảng hơn 200 hộ người dân Lolo ở xã Xín Cái và Mèo Vạc, Hà Giang. Họ có trống đồng cổ và chữ viết tượng hình, cũng chính là cái niềm tự hào của đồng bào dân tộc Lolo. Trống đồng của người Lolo thì thường được dùng trong các lễ tế trời đất, lễ tang tế, lễ hội cộng đồng. Một trong những nét đặc trưng của dân tộc Lolo là cái bộ trang phục. Bộ trang phục của người dân tộc Lolo rất là rực rỡ sắc màu. Nhiều nhất đó là màu đỏ, màu tràm. Cách cắt may của họ cũng rất là cầu kỳ. Phụ nữ Lolo thì thường dệt thổ cẩm rất là đẹp. Đi sâu vào trong làng thì mình đã bắt gặp một số chị người dân tộc Lolo có bộ trang phục rất là sặc sỡ sắc màu.
Hình thêu thì thường là những họa tiết rất là tinh tế, sáng tạo. Từ các cái họa tiết đơn giản như là hình tam giác, hình vuông thì người phụ nữ Lolo biết cách sắp xếp độc đáo, khiến cho sản phẩm trở nên rất là lạ mắt. Người dân Lolo thì cũng có đặc sản là món bánh phở tráng thủ công thái tay. Đây là một món ăn đặc trưng mà người Lolo thường mang đến các phiên chợ.